Xin chào tất cả các bạn. Trong video này thì mình sẽ chữa một nửa cái bài 0.3. Đó là chứng minh rằng là giả sử G là một nhóm hữu hạn, chứng minh rằng G là hai bên nếu và chỉ nếu mọi biểu diễn bất hợp quy của G đều có bậc 1. Thì trong video này mình sẽ chứng minh rằng nếu G là một nhóm hai bên thì mọi biểu diễn bất hợp quy của G đều có bậc 1. Cái kết quả mình sử dụng để chứng minh bài này đó là bộ đề xua. Vậy thì trước hết mình xin nhắc lại bộ đề xua. Bộ đề xua bảo rằng là nếu chúng ta có hai biểu diễn bất khả quy rho G sang GLP và sigma từ G W, giả sử rho và sigma là hai biểu diễn bất khả quy của nhóm G và F từ V sang V là một ánh xạ tuyến tính thỏa mãn điều kiện là F rho G bằng sigma GF với mọi G thuộc V, và rho sigma là các biểu diễn bất khả quy. Khi chúng ta có những cái giả thiết như thế này, chúng ta có thể có kết luận như sau. Kết luận đó là F sẽ là ánh xạ công hoặc F là một đẳng cầu tuyệt định. Đây là nội dung của bài đề xua. Nhắc lại là rho và sigma là các biểu diễn bất khả quy của một nhóm G. F là một ánh xạ từ V với mức thỏa mãn điều kiện là F rho bằng rho GF. Nói cách khác, F là một đồng cấu biểu diễn. Khi đó thì đồng cấu ấy hoặc là bằng không hoặc là một đẳng cấu. Thì một cái hệ quả của bộ đề xua, hệ quả của bộ đề xua đấy là khi chúng ta áp dụng một trường hợp là rho bằng với sigma, khi rho bằng với sigma và V bằng V lúc, V bằng V lúc, thì khi đó cái F này nó sẽ là có dạng cái dạng rất là cụ thể là khi đó F là một phép vị tự, nghĩa là F bằng lambda dV, trong đó lambda là một số phức. Chúng ta quan tâm đến chiều số phức. Trong bài này chúng ta sẽ quan tâm đến chiều số phức. Các bạn có thể vận dụng bộ đề xua để chứng minh được kết quả này, và cái điều này thì đã được trình bày rất kỹ trong phần lý thuyết của các bạn. Bây giờ mình sẽ áp dụng cái hệ quả này vào bài 0.3 để chứng minh rằng là mọi biểu diễn bất khả quy của nhóm AB đều có bậc 1. Giờ mình sẽ đi vào bài. Chúng ta phải chứng minh rằng là nếu G là AB thì suy ra mọi biểu diễn bất khả quy có bậc 1. G đây là một cái đường cấu biểu diễn rất là bất khả quy từ rho từ G vào GLP là một biểu diễn bất khả quy G là AB, thì ta phải chứng minh rằng bậc của biểu diễn này là 1, nghĩa là số chiều của con V phải là 1 tin V. Tuy nhiên ta phải điểm ngầm là xét trên chiều số phức. Ta chỉ quan tâm đến các biểu diễn phức, tức là ta sẽ chứng minh rằng là số chiều của không gian V trên chiều số phức là 1. Bây giờ ta sẽ vận dụng cái hệ quả của cái bộ đề xua vừa rồi để chứng minh.
thấy rằng là vì g là một nhóm AB cho nên ta có những khẳng định sau đây. Rho của AB, rho của AB. Thì vì rho là một đồng cấu nhóm cho nên rho của AB sẽ bằng rho A hợp thành rho B. Rho B. Nhưng vì g là một nhóm AB cho nên AB cũng bằng BA, thành thử là rho của AB thì bằng rho của BA. Rho của BA thì bằng rho B, rho A. Nói túm lại là từ giả thiết g là một AB, chúng ta sẽ suy ra được rằng rho A hợp thành với rho B, còn rho B hợp thành với rho A. Điều này đúng với mọi AB trong một việc. Nhớ rằng là chúng ta có được điều này là nhờ giả thiết g là một nhóm AB. Thì các bạn hãy quan sát thấy rằng là bây giờ các bạn giả sử như các bạn cố định cái A, cố định A thuộc G, đúng không ạ? Cố định cái phần tử A thuộc G. Thế thì với mọi H, với mọi G của G ta có, theo cái chứng minh này sẽ có là rho của A, vì rho của G sẽ bằng rho của G, rho của A, đúng không ạ? Thế thì bạn thấy rằng là cái đồng cấu rho A, cái phần tử rho A nó thỏa mãn bổ đề xua, tức là các bạn hãy nhớ là bổ đề xua với f, như đây f chính là bằng rho A. Thì nếu là f bằng rho A thì bạn thấy rằng là cái f có thể thỏa mãn điều kiện áp dụng trong bổ đề xua. Thế theo bổ đề xua, theo một hệ quả của đề xua thì khi đó cái rho A này phải là phép vị tự. Rho A sẽ bằng lambda đi V là mình nhắc lại, được cố định A thuộc G thì với mọi phần tử G trong nhóm G ta sẽ có rho A thuộc G bằng rho GA. Thế thì theo bổ đề xua thì cái rho A này là phép tự, và các bạn nhớ rằng là cái rho A nó đóng vai trò là cái F trong bổ đề xua. Và đương nhiên rho A cũng là một ánh xạ tuyệt tính, bởi vì nó là một tự đẳng cấu từ V và V, đương nhiên nó thuộc là một ánh xạ tuyệt tính và nó do bằng với rho G, hay nói khác là rho A là một đồng cấu biểu diễn. Nhưng theo bổ đề xua, đồng cấu đấy phải là một phép vị tự, lambda là một số phức, lambda là một số phức. Như vậy là chúng ta thấy rằng là trong trường hợp G là một nhóm AB thì cái biểu diễn cái rho A sẽ có một công thức rất là tường minh, đúng không ạ? Rho A sẽ bằng lambda với ánh xạ đồng nhất của cái không gian vector V. Thế bây giờ ta sẽ chứng minh rằng là số chiều của V phải là 1. Bây giờ các bạn lấy cái vector omega khác không trong V, đặt V úp không bằng cái không gian vector con của V sinh bởi omega. Thì thực ra ở đây có một vài ký hiệu cho cái không gian vector con sinh bởi một tập hợp, chẳng hạn như trong sách tại số tuyến tính của Thế Hưng thì dùng ký hiệu chữ L. Tuy nhiên trong một số giáo trình khác thì người ta dùng ký hiệu này, người ta thay ký này bằng cái hiệu này, tức là cho mở cái mộc nhọn và đưa vào trong, thì các bạn tùy các bạn dùng kiểu nào được. Thì các bạn thấy rằng là cái không gian sinh bởi omega, bởi vector omega không này là một không gian vector con một chiều của V. Rồi ta sẽ chứng minh rằng là cái không gian này là một không gian con ổn định dưới tác động của G, hay nói khác là đó là một biểu diễn con hay là một G không gian con. Thật vậy các bạn lấy một cái vector V bất kỳ trong V úp không thì V sẽ có dạng V bằng beta nhân omega, dùng là beta là một số phức đó, bởi vì nó sinh của một vector cho nên nó sẽ có dạng như vậy. Vậy các bạn tính cho mình cái rho A của V, thì rho AV sẽ bằng, các bạn dùng công thức rho A bằng lambda đi, thì rho AV nó sẽ bằng là lambda nhân V, lambda nhân V, ta thay bằng lambda V thì bằng beta nhân omega. Cho nên cái này nó sẽ bằng lambda beta nhân omega.
Đương nhiên phần tử lambda beta gamma đã thuộc vào V đúc không. Điều này đúng với mọi a trong G và đúng với mọi V trong V đúc không. Vậy thì V đúc không là một biểu diễn con của Joule hay là một G không gian con. Suy ra V đúc không là một G không gian con của V. Bây ta đầu tiếp vì Joule là bất khả quy theo giả thiết nên vì Joule là bất khả quy nên mọi cái biểu diễn con hay mọi không gian con của nó phải là không gian con tầm thường hoặc là bằng toàn bộ V, nên V đúc không là không gian con tầm thường không hoặc V đúc không bằng toàn bộ V. Tuy nhiên các bạn thấy rằng là V đúc không là không gian con sinh bởi V đúc không, cho nên là không thể nào bằng những trường hợp tầm thường này được. Vậy thì ta có ngay là V đúc không bằng toàn bộ V, tức là tương với V sẽ bằng không gian con sinh bởi omega. V là không gian vector sinh bởi một phần tử, chứng tỏ là suy ra số chiều của V bằng 1. Bài toán được chứng minh sau. Bạn lưu ý thế. Đây là một cái ứng dụng của bộ đề xua, cụ thể hơn là ứng dụng của cái sự kiện là mọi cái đồng cấu biểu diễn bất khả quy đều là các định tự. Áp dụng cái điều đó thì bạn có thể chứng minh rằng là cấp của một biểu diễn biểu diễn của một Abel nếu nó bất khả quy thì bằng 1/1.